Maria Magdalena. Dạ, Maria Magdalena xin chào tất cả. Mà hình như con nghe nói thánh nữ Maria Magdalena là đẹp lắm đó. Dạ, tiếp theo xin gửi đến một ca khúc rất mới, cũng là một ca khúc của nhạc sĩ Lê Đức Hùng. Và bài hát này xin phép cộng đoàn, vì đã là một bài hát mới thì tất cả mọi người chưa ngấm và chưa biết được nhiều, cho nên nếu mà con hát dở thì cũng ráng vỗ tay cho con vui ạ. Bài hát được mang tên Xin Lỗi Chúa. Xin mời quý vị cùng nghe. Chót lưỡi đầu môi, con từng sống phục vụ mà tính toán số đo, miệng nói lời bao dung mà lòng vẫn còn chấp nhận. Dạ muốn sống khiêm nhu nhưng môi vẫn rêu rao kể công. Con chỉ sống sở thích riêng con mà thôi, khi vừa ý đắc lòng thì con mới cho đi, khi nhàn rỗi thuận lợi thì mới phục vụ hy sinh, khi được đề cao trọng vọng con mới xả thân vì Ngài. Xin lỗi